Các bạn đã biết gì chưa? Sau một thời gian ấp ủ và chờ đợi, Digipal New World và Digipal Legends Beta sẽ chính thức ra mắt vào ngày 23 tháng 5 và 31 tháng 5 sắp tới. Hãy đánh dấu ngay lịch để trở thành những nhà thám hiểm đầu tiên khám phá thế giới này nha. Truy cập digipal.io để có ngay những thông tin mới nhất nha. Ây chà chà, hôm nay là một đề tài có vẻ nặng đô, cho nên để tránh cái việc video này bị cho lên dĩa, mong tôi sẽ nói giảm nó tránh nhiều nhất có thể. Mong các bạn đừng cảm thấy phiền lòng. Từ xưa đến nay và từ nay cho đến mãi về sau, ăn uống luôn là một câu chuyện quan trọng. Dù bạn là ai, đến từ đâu, dù bạn ăn chay hay ăn mặn thì cuối cùng để sống bạn vẫn phải ăn. Chẳng thế mà ông bà ta từ xưa đã có câu dĩ thực vi thiên, ý là việc thỏa mãn cái bụng đói nó to bằng trời. Chỉ có làm thì mới có ăn, nhưng cái loại không làm mà đòi có ăn thì ăn bảy nha, ăn Cũng đúng, cứ thử để bụng đói rồi ngồi làm video coi có tới câu chuyện hay không biết liền. Lại nói trong cái nền văn hóa khác nhau, ẩm thực cũng theo đó mà vô cùng đa dạng và phong phú. Nhưng khổ nỗi món ngon của xứ này lại có khi là thứ gì đó rất ghê trong mắt của người nơi khác. Không tin thì cứ thử đem hột vịt lộn hay là mắt cá ngừ đại dương hầm cho mấy anh Tây không phải dân chuyên làm vlog ăn đi là thấy liền. Khác nhau là vậy, nhưng trong mọi nền văn hóa hiện đại đều có những món tuyệt đối không được ăn, như thịt của loài Homo sapiens chẳng hạn. Tuy nhiên, thế giới ảo lại là nơi trí tưởng tượng có thể bay xa, nên mấy cái quán ăn có món này trong thực đơn cũng không ít. Cái trope này khá phổ biến, từng xuất hiện trong nhiều phim ảnh, sách vở và trò chơi điện tử. Nó có thể thuộc mọi thể loại, từ kiếm hiệp đến hình sự, từ kinh dị đến trinh thám. Nhưng sẽ thế nào nếu một tựa game khai thác vụ này theo hướng kinh doanh nghiêm chỉnh? Mời bạn cùng chúng tôi nhìn lại quá trình thăng hoa của nội dung phi nhân tính này từ đời thực vào phim ảnh, rồi cuối cùng là game. Từ phi vụ rùng rợn có thật ở Macau. Đầu tiên, nếu bạn từng xem qua clip về những tựa game kinh dị lấy cảm hứng từ đời thật, hẳn bạn sẽ biết về Fight the Horror và phi vụ động trời của Hoàng Chí Hằng. Câu chuyện bắt đầu vào rạng sáng ngày 8 tháng 8 năm 1985. Một nhân viên dọn vệ sinh dọc bờ biển Lộ Hoàng, Macau bắt đầu ngày làm việc của mình. Bà bất ngờ phát hiện nhiều túi rác đen bị sóng đánh dồn thành một đống. Khi mở ra thì tá hỏa vì phát hiện nhiều bộ phận cơ thể người bị đóng gói trong đó. Sau khi thu gom vật chứng, cảnh sát tìm được tổng cộng 11 phần cơ thể người. Thông qua giám định, cảnh sát kết luận đó là bộ phận cơ thể của 10 người khác nhau nhưng không thể nhận diện được. Vài tháng sau khi các mảnh xác được phát hiện, cảnh sát hình sự Quảng Châu nhận được yêu cầu từ người em trai của Trịnh Lâm nhờ điều tra vụ mất tích của anh trai mình khi đến lập nghiệp ở Macau nhiều năm trước. Chính lời kêu cứu này đã đem lại manh mối cho cảnh sát Macau khi xác định danh tính của những người mất tích. Họ chính là các thành viên của gia đình họ Trịnh, chủ nhân của nhà hàng Bát Tiên tại Macau. Những nạn nhân được xác định gồm chủ nhà hàng Trịnh Lâm, vợ Sầm Huệ Nghi, 5 đứa con, 4 gái, 1 trai cùng mẹ ruột và dì ruột của ông chủ. Ngoài ra còn có một người phụ bếp. Lúc này đã là tháng 4 năm 1986. Khi đến nhà hàng Bát Tiên để điều tra, cảnh sát Macau nhận ra rằng nơi đây đang được điều hành bởi một người đàn ông tên là Hoàng Chí Hằng. Hằng nói rằng gia đình Trịnh Lâm đã di cư sang lại nhà hàng cho hắn để gán nợ. Kể từ đây hắn trở thành nghi phạm số 1 của vụ thảm sát. Và theo kết quả điều tra cuối cùng của cảnh sát, quả thực Hoàng Chí Hằng là hung thủ của vụ án này. Theo điều tra của cảnh sát Macau, hai vợ chồng Trịnh Lâm có tật mê bài bạc và nợ Hằng một số tiền rất lớn. Họ Trịnh từng hứa trong 1 năm nếu không trả số tiền đó thì sẽ gán lại nhà hàng Bát Tiên. Nhưng khi đến hạn, ông chủ nhà hàng không thèm trả 1 đồng nào, còn thách thức Hoàng Chí Hằng vì biết y không có bất kỳ bằng chứng nào để khiếu kiện. Đôi bên vì việc này từ nhiều lần lời qua tiếng lại, đến điểm mâu thuẫn xảy ra vào tối ngày 4 tháng 8 năm 1985 khi Hoàng Chí Hằng đến nhà hàng Bát Tiên để đòi nợ. Sau đó xảy ra xô xát với Trịnh Lâm. Hoàng Chí Hằng đã đập vỡ các chai bia làm hung khí, sau đó lần lượt sát hại các thành viên trong gia đình họ Trịnh. Theo lời khai của Hoàng Chí Hằng, ban đầu hắn chỉ muốn đòi một phần nợ và cho phép gia đình Trịnh Lâm trả dần số còn lại. Tuy nhiên quá tức giận trước lời nói của Trịnh Lâm nên mới ra tay giết người. Sau khi gây án, hắn mất 8 tiếng đồng hồ để xử lý các xác chết và bỏ vào bao rác đem vứt ngoài biển. Vậy là mọi sự đã rõ ràng, nhưng vấn đề nằm ở chỗ có nhiều phần còn lại của các thi thể không bao giờ được tìm thấy. Phía cảnh sát cho biết có thể do bao đựng rác bị thủng nên tang vật trong đó bị các sinh vật biển xử lý. Nhưng dư luận thì tin rằng Hoàng Chí Hằng đã dùng một phần cơ thể của nạn nhân làm bánh bao và bán tại nhà hàng.
Bản thân tên sát nhân cũng chưa bao giờ xác nhận hắn có làm như vậy hay không. Đến tháng 12 năm 1986, sau 2 lần cố gắng không thành công, cuối cùng Hoàng Chí Hằng đã tự tử trong trại giam và mang theo bí mật về các xác chết xuống mộ. Đến những năm 90 của thế kỷ trước, các tình tiết rùng rợn xoay quanh vụ án này đã trở thành cảm hứng để đạo diễn Khâu Lễ Đào thực hiện bộ phim The Untold Story do diễn viên Huỳnh Thu Sanh đóng vai chính. Màn hóa thân tuyệt vời của ông khiến người dân Hương Cảng một thời không dám ăn bánh bao nhân thịt vì sợ. Khi cập bến Việt Nam, bộ phim được biết đến với tên gọi Bánh bao nhân thịt người và lặp lại thành tích cũ khi khiến cả trẻ con lẫn người lớn xứ Đông Lào phải cai món ăn khoái khẩu trong một thời gian dài. Nghe đồn tiệm bánh bao Cả Cần, nức tiếng cũng rất thù bộ phim này vì khiến doanh thu của họ ảnh hưởng một thời gian. Đến bộ phim về gã thợ cạo Sweeney Todd. 2 tuần này dân tình rất háo vụ kiện giữa tài tử Jack Sparrow và công chúa thủy tề Mera. Nhưng trước khi trở thành gã cướp biển lập dị, Johnny Depp từng nổi tiếng với vai diễn gã thợ cạo Sweeney Todd trong bộ phim The Demon Barber of Fleet Street ra mắt năm 2007. Có thể nói Sweeney Todd dù không phải là vai diễn đỉnh cao, nhưng ít nhiều cũng góp phần giúp Johnny Depp khẳng định được tên tuổi sau khi cơn sốt Edward Scissorhands qua đi. Trong bộ phim lấy bối cảnh London năm 1846, Johnny Depp vào vai Benjamin Barker, anh thợ hớt tóc hiền lành, đang sống an lành bên cạnh người vợ xinh đẹp Lucy và cô con gái Johanna. Đáng buồn thay, nhan sắc tuyệt vời của Lucy đã bị tên quan tòa gian ác Severus Snape để mắt đến. Nhầm, là tên quan tòa gian ác Turbin. Hắn cho tay chân gán tội rồi lưu đày Benjamin đến nước Úc xa xôi, còn bản thân thì bắt đầu lên kế hoạch chiếm đoạt Lucy. Nhiều năm sau, Benjamin quay về nước Anh nhưng đã đổi tên thành Sweeney Todd cùng với một trái tim khao khát sự trả thù. Với khát vọng sum họp gia đình cùng với sự quyết tâm bắt những kẻ thủ ác phải đền tội, Sweeney trở lại cửa hàng cũ của mình trên phố Fleet, nằm ngay trên tiệm bánh thịt của Neely Lovett, nổi danh là cửa hàng bánh tệ nhất London. Neely từng yêu Benjamin tha thiết nên cô lập tức chấp nhận nhân dạng mới của anh, đồng thời tiết lộ cho Sweeney biết Lucy sau khi bị Turbin cưỡng hiếp đã phát điên rồi tự sát. Tệ hại hơn, con gái anh Johanna hiện đang được gã Turbin giám hộ và tên này dường như có ý đồ gì đó với cô bé. Sweeney thề sẽ báo thù. Để đạt được mục tiêu này không phải là dễ dàng vì Turbin là một kẻ đầy quyền lực và có rất nhiều vây cánh. Sweeney vạch ra kế hoạch biến tiệm hớt tóc của mình thành nơi có chất lượng tốt nhất London để chờ kẻ thù tự tìm đến. Để bắt tay vào việc, họ cải tạo lại cửa hàng, chế thêm một cửa sập ngay bên dưới chiếc ghế hớt tóc để thả các khách hàng kiêm nạn nhân của Sweeney xuống cửa hàng của Nelly. Cô ta sẽ biến các xác chết thành nguyên liệu cho món bánh nhân thịt thơm ngon của mình. Vào thời điểm đó, giá thịt tại London khá đắt đỏ nên các tiệm bánh đều chỉ sử dụng số lượng nguyên liệu rất hạn chế, thậm chí còn dùng cả loại kém chất lượng không hề tươi ngon. Với loại nguyên liệu độc địa và quan trọng là miễn phí này, công việc kinh doanh của cả hai bỗng chốc trở nên hết sức thuận lợi. Mà sẽ không spoil nội dung tiếp theo của phim này mà để các bạn tự khám phá. Nhưng bộ phim này có lẽ chính là nguồn cảm hứng để studio Bad Vice Game tạo ra Ravenous Devil, một tựa game kết hợp nhiều yếu tố kinh dị, quản lý, kinh doanh và cả phục vụ nhà hàng mà hôm nay Mọt muốn giới thiệu. Và cặp đôi Hoàng Lương trong Ravenous Devil. Như đã nhắc tới bên trên, Ravenous Devil là một tựa game indie hết sức độc đáo, kết hợp cách chơi của nhiều thể loại khác nhau để tạo nên một câu chuyện rùng rợn và đẫm máu. Khi đến với trò chơi này, bạn sẽ gặp gỡ không chỉ một mà tận 2 nhân vật chính để điều khiển là Percival và Hildred, một cặp đôi dường như đang tìm cách tiếp nối truyền thuyết mà Sweeney Todd để lại. Họ tìm kiếm sự giàu có và danh tiếng từ những bộ quần áo mình bán ra cùng những chiếc bánh nhân thịt. Thịt gì thì bạn cũng biết rồi đó. Tất nhiên cũng như Sweeney Todd, cặp đôi đáng yêu của chúng ta là kẻ giết người và đồng phạm của hắn ta. Đúng vậy, Percival và Hildred là một cặp đôi ma quỷ. Hai nhân vật có thể chơi được trong Ravenous Devil hợp tác với nhau để trở thành một cặp đôi tội phạm hoàn hảo. Gã Percival điều hành tiệm may trên tầng cao nhất, Hildred cầm cụi nấu ăn trong căn bếp dưới hầm. Còn người dân địa phương đổ xô đến cửa tiệm ở tầng trệt để mua những món ăn ngon lành. Chỉ có điều họ không biết cách hoạt động của nơi này, nếu không sẽ phun hết những món vừa thưởng thức. Theo đó, Percival giết khách hàng của mình để lấy quần áo để bán lại cho người khác. Sau khi lột trụi nạn nhân, hắn ném xác họ vào một cái máng dẫn thẳng xuống tầng hầm bên dưới, nơi Hildred sẽ chế biến các nạn nhân thành những chiếc bánh nướng nhân thịt. Gã Percival thì biết cách dùng lưỡi dao của mình một cách điệu nghệ chẳng kém gì Sweeney Todd. Còn những cái bánh của Hildred cũng tỏa ra mùi hương quyến rũ chẳng khác gì sản phẩm của Nelly trong phim. Bỏ qua sự ghê tởm của câu chuyện này,
Ravenous Devil mang lại một số điều thú vị cho những người chơi yêu thích thể loại game nấu ăn, mô phỏng quản lý và thậm chí là cả các trò chơi mạo hiểm. Việc game thủ nhập hàng và lấy nguyên liệu từ những người khách ghé thăm tiệm may là một thiết lập thú vị, đem lại cho người chơi sự hưng phấn khi thành công thực hiện tội ác mà không bị phát hiện. Về phần hai nhân vật chính, dù mang danh là một cặp đôi, Percival và Hildred lại quản lý các khu vực hoàn toàn khác nhau của cửa hàng và không thực sự gặp nhau nhiều trong game. Ngoài một số tình huống nhất định trong các đoạn phim cắt cảnh, Percival điều hành tiệm may và là người chào đón khách hàng khi họ bước vào. Khách hàng sẽ mua quần áo được trưng bày sẵn trên một hình nộm hoặc sẽ bị dụ vào phòng thử đồ phía sau, nên anh ta sẽ ngay lập tức cắt cổ họ rồi gửi cho Hildred để nấu hoặc mang đến nhà kính làm phân bón. Ở bên dưới tầng hầm, Hildred là người quản lý toàn bộ việc xử lý thịt, nấu nướng theo các công thức và quản lý khu vực quầy bar. Nhờ sự tách biệt rõ ràng này, lối chơi của game không ngừng trở nên phức tạp hơn nhưng mới đủ mạch lạc để game thủ theo dõi. Đầu tiên, bạn sẽ chào đón khách hàng trong tiệm may của Percival. Hắn ta cần thực hiện các vụ giết người, may quần áo để bán, làm sạch vết máu và thả xác chết xuống cửa sập. Tầng giữa là nơi khách hàng đến để mua bánh nướng và xúc xích, và cuối cùng là nhà bếp của Hildred, nơi cô ta thu thập và xử lý các thi thể mà Percival gửi xuống bằng tay nghề của mình. Sau đó, mọi thứ đơn giản chỉ là nhồi chúng vào xúc xích, cắt làm steak hoặc bất cứ thứ gì mà công thức nấu ăn đòi hỏi. Ngoài ra, còn có thể vuốt ve một hoàng thượng để được thưởng thêm nguyên liệu nấu ăn mới là xác chuột chết. Khác với câu chuyện của gã thợ hớt tóc phố Fleet, mục tiêu cuối cùng của Percival và Hildred là tiền bạc và danh vọng chứ không phải là để trả thù. Vậy nên, ngoài lối chơi may vá và nấu ăn, yếu tố quan trọng của Ravenous Devil là nâng cấp cửa hàng ngày càng hoành tráng. Tiền được tích lũy vào cuối mỗi ngày và sau đó được sử dụng để mua lò nướng mới cho Hildred, mannequin mới cho Percival, nguyên liệu may mặc, nấu nướng mới và thậm chí là để mở khóa các khu vực khác của tòa nhà. Khi thời gian trôi qua trong trò chơi, cũng là lúc các tình tiết mới trong cốt truyện bắt đầu mở ra, Hildred có thể mở khóa các công thức nấu ăn mới. Trò chơi bắt đầu với hai công thức nấu ăn là bánh mì kẹp và bánh nhân thịt, và để buộc game thủ phải đi theo con đường bệnh hoạn của mình. Hầu hết tất cả các công thức nấu ăn mới đều yêu cầu món thịt độc địa mà trò chơi đã chỉ cho bạn cách thu thập ngay từ đầu. Trộn loại thịt đặc biệt này với bột mì, cà chua, rau thơm và những thứ tương tự sẽ tạo ra sự đa dạng trong thực đơn mà khách hàng thèm muốn. Ngoài việc mở khóa các nâng cấp để giúp giảm sự vất vả của việc làm ăn 100% là méo lương thiện này, game còn có một câu chuyện đơn giản để giúp bạn có thêm thứ gì đó để khám phá trong quá trình thưởng thức trò chơi. Nhìn chung, dù có thiết lập khá rùng rợn, game thủ hoàn toàn có thể tắt não và đối mặt với Ravenous Devil như một tựa game mô phỏng kinh doanh bình thường. Nếu có trái tim sắt đá và khiếu hài hước đủ bệnh hoạn, game thủ thậm chí còn có thể nhận ra nhà phát triển đã tỉ mỉ đến mức nào trong việc tạo ra các động tác xử lý nguyên liệu nấu ăn cho Hildred. Mọt không có nói xạo đâu, dù chỉ là hình ảnh 2D, nhưng nếu nhìn thấy cảnh mụ Hildred thể hiện đao pháp thì bữa ăn kinh tởm trong Resident Evil 7 cũng chỉ như một bộ phim hoạt hình dành cho trẻ em thôi. Game đang cảm nghiệm ở trong đây, phim là bàn mất định hướng đâu đây,